Ngày 8 tháng 11, thông cáo của Văn phòng Trung ương Đảng cho biết, 2 ngày trước, cuộc họp Bộ Chính trị do Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì đã đưa ra quyết định kỷ luật cảnh cáo ông Nguyễn Văn Bình do các vi phạm trong giai đoạn làm Thống đốc Ngân hàng Nhà nước. Sau khi xét bối cảnh tình hình, nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm và quá trình công tác, đóng góp của ông Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương đối với Đảng và Nhà nước. Theo đó, xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị nhận thấy trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, ông Nguyễn Văn Bình đã có nhiều vi phạm khuyết điểm. Trước hết, ông chịu trách nhiệm người đứng đầu về việc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam ban hành văn bản quy định có nội dung không đầy đủ, không đúng nguyên tắc theo quy định của Chính phủ, dẫn đến các vi phạm, khuyết điểm trong xử lý nợ xấu gây thất thu ngân sách nhà nước. Theo thông cáo, ông Bình cũng vi phạm trong việc ký ban hành nghị quyết đồng ý cho ngân hàng xây dựng vay đặc biệt với lãi suất 0% và không có tài sản bảo đảm. Ông Bình còn chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm, khuyết điểm của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam trong việc chấp thuận cho nhóm Thiên Thanh được mua lại cổ phần của Ngân hàng Đại Tín, chấp thuận cho Phạm Công Danh là nhân sự dự kiến thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng Xây dựng, không kiểm soát đặc biệt đối với Ngân hàng Xây dựng. Ngoài ra, ông Bình vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc khi không báo cáo cấp có thẩm quyền cho chủ trương đối với những vấn đề lớn, hệ trọng, không báo cáo đầy đủ và thực hiện không đúng ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng trong việc mua bắt buộc 3 ngân hàng với giá 0 đồng là vi phạm nguyên tắc thẩm quyền. Thông cáo cũng nêu, ông Bình đã để xảy ra nhiều vi phạm, khuyết điểm tại Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các tổ chức tín dụng, nhiều cá nhân bị xử lý hình sự. Bộ Chính trị nhận thấy, trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, ông Nguyễn Văn Bình chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm, khuyết điểm của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được phân công gây hậu quả rất nghiêm trọng, khó khắc phục. Nhiều cán bộ đảng viên của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và lãnh đạo chủ chốt một số tổ chức tín dụng vi phạm pháp luật bị xử lý hình sự. Những vi phạm, khuyết điểm của ông Nguyễn Văn Bình là nghiêm trọng, gây bức xúc trong xã hội, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng, của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và cá nhân. Trong quá trình kiểm điểm, ông Nguyễn Văn Bình đã nhận trách nhiệm về những vi phạm, khuyết điểm và tự nhận hình thức kỷ luật. Ông Nguyễn Văn Bình sinh năm 1961 tại Phú Thọ, học vị tiến sĩ khoa học kinh tế tại Liên bang Nga. Ông về công tác tại Ngân hàng Nhà nước từ tháng 12 năm 1986, sau 12 năm làm việc tại vụ hợp tác quốc tế và đảm đương vai trò Chánh Văn phòng Ngân hàng Nhà nước. Tháng 11 năm 1998, ông được bổ nhiệm làm Phó Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Hà Nội. Từ tháng 11 năm 2001 đến tháng 6 năm 2005, ông chuyển đến Liên bang Nga làm việc với vai trò Phó Chủ tịch, rồi quyền Chủ tịch Ngân hàng Đầu tư Quốc tế MIB. Ông về nước năm 2005, quay lại Ngân hàng Nhà nước với vai trò Chánh Thanh tra. Tháng 4 năm 2008, ông được bổ nhiệm làm Phó Thống đốc. Đến tháng 8 năm 2011, ông được Quốc hội khóa 13 phê chuẩn chức danh Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam sau 3 năm đảm đương vị trí Phó Thống đốc. Giai đoạn ông Bình nhậm chức, hệ thống ngân hàng Việt Nam đứng trước nhiều rủi ro, nợ xấu tăng cao sau giai đoạn khủng hoảng, sở hữu chéo của hệ thống ngân hàng chưa được xử lý dứt điểm, lạm phát có lúc 2 con số, lãi suất cho doanh nghiệp vay vượt xa 20%, tình trạng đô la hóa, vàng hóa. Đến tháng 4 năm 2016, ông Bình thôi vị trí thống đốc, kết thúc nhiệm kỳ từ tháng 8 năm 2011 đến tháng 4 năm 2016, ông để lại nhiều dấu ấn với việc bình ổn thị trường vàng. Tuy nhiên, dưới thời ông cũng không ít quyết định gây tranh cãi như việc nhà nước mua lại các ngân hàng yếu kém với giá 0 đồng. Từ năm 2016 đến nay, ông đảm nhiệm chức Trưởng Ban Kinh tế Trung ương. Thưa quý vị, ngày mai Quốc hội bước sang tuần làm việc thứ 2 theo hình thức tập trung. Trong ngày 9 và buổi sáng ngày 10 tháng 11, Quốc hội tiếp tục tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn về các vấn đề có liên quan đến việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về giám sát chuyên đề và chất vấn trong nhiệm kỳ khóa 14 và một số nghị quyết trong nhiệm kỳ khóa 13. Hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn sẽ diễn ra ngày 9 tháng 11 và buổi sáng 10 tháng 11. Phiên chất vấn và trả lời chất vấn được Đài Tiếng Nói Việt Nam, Đài Truyền hình Việt Nam, Truyền hình Quốc hội Việt Nam phát thanh, truyền hình trực tiếp để cử tri và nhân dân theo dõi. Theo chương trình, Quốc hội tiến hành phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ đối với ông Trung Ngọc Anh, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đối với ông Lê Minh Hưng. Quốc hội phê chuẩn việc bổ nhiệm nhân sự một số thành viên chính phủ, nhân sự thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Trong tuần làm việc đầu tiên, các đại biểu Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật phòng chống ma túy sửa đổi, dự thảo nghị quyết về thí điểm quản lý sử dụng đất quốc phòng an ninh kết hợp với hoạt động lao động sản xuất, xây dựng kinh tế. Thưa quý vị, nút thắt thi công điện gió trong điều kiện khó khăn tại Việt Nam đang dần được tháo gỡ với sự xuất hiện của những cần trục siêu tải siêu trường, sức nâng tới hàng nghìn tấn. Tập đoàn Sany đã bàn giao lô thiết bị phục vụ cho một dự án năng lượng tái tạo lớn nằm trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận. Hợp đồng kinh tế này có trị giá lên tới 67 triệu đô la Mỹ, tương đương khoảng 1.500 tỷ đồng. Trong đó 11 cần trục siêu tải siêu trường vươn xa trên 100 m, sức nâng 1.600 tấn. Dây chuyền thi công này được đặt tại cánh đồng điện gió khu vực Duyên Hải Nam Trung Bộ. Trong thời gian tới, 18 cần trục bánh xích có tải trọng đến 1.250 tấn, tương đương với 18 dây chuyền cẩu lắp tua bin gió, sẽ xuất hiện tham gia vào quá trình thi công. Dàn thiết bị được coi là lớn nhất trong ngành thiết bị nói trên sẽ tháo gỡ nút thắt về thi công điện gió tại Việt Nam, vốn gặp nhiều khó khăn về đầu tư trang thiết bị. Cùng với sự nỗ lực của cả bộ máy, kinh tế thành phố Hồ Chí Minh đến thời điểm hiện tại đang có dấu hiệu phục hồi sau dịch Covid-19. Doanh thu bán lẻ hàng hóa đã tăng 9,9% so với cùng kỳ, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa tăng 5,5% so với cùng kỳ. Đây là nội dung được nêu tại cuộc họp tình hình kinh tế xã hội 10 tháng vừa diễn ra tại Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh. Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có hơn 7.000 doanh nghiệp hoạt động trở lại, hơn 33.000 doanh nghiệp được cấp phép hoạt động mới. Hoạt động của doanh nghiệp chính là một trong nhiều yếu tố giúp kinh tế thành phố từng bước phục hồi. Đến giữa tháng 10, thành phố đã giải ngân được gần 24.000 tỷ đồng, đạt hơn 56% tổng kế hoạch vốn thành phố đã giao. Thành phố phấn đấu đến cuối năm giải ngân được trên 95% kế hoạch vốn. Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh cũng lưu ý, dù đây được xem là động lực để phục hồi kinh tế, song đầu tư vốn nhà nước tại thành phố Hồ Chí Minh chỉ chiếm 13% trên tổng vốn đầu tư toàn xã hội. Chính vì vậy, việc hoàn thiện môi trường đầu tư để thu hút các nguồn lực từ tư nhân, vốn nước ngoài cần phải đẩy mạnh trong thời gian tới. Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết thành phố đã hoàn thành việc xử lý vi phạm tại công trình tấm mê ly trực giai đoạn 1. Cơ quan chức năng cũng đã tháo dỡ phần tum thang và tầng 19. Giai đoạn 2 năm 2020, chính quyền Hà Nội đã cho tháo dỡ toàn bộ phần tường xây, vách ngăn, cửa, thiết bị tầng, hoàn thành khối lượng các sàn tầng 18 với diện tích 1.268 m2, các song 256,35 dài dặm, các song 14 trên 14 cột. Hiện trạng công trình còn 17 tầng và tum thang, chiều cao đến mặt mái tầng 17 là 58,5 m so với giấy phép xây dựng vượt chiều cao 5,5 m. Diện tích sàn tăng 2.834,8 m2. Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, việc cho phép giữ lại một số hạng mục trên là do yêu cầu về mặt kỹ thuật, bảo đảm kết cấu và an toàn cho tòa nhà do hệ dầm treo, cột giữ lại chịu một phần lực nâng cho các tầng dưới. Nếu phá thiếp có thể bị ảnh hưởng tới kết cấu chung của tòa nhà. Các hạng mục này được hoàn thiện thành giàn khoa, bồn cây, không sử dụng cho mục đích khác.